Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái công thức làm bánh bò nướng. Theo cái kiểu này mình thấy bánh mềm xốp và thơm béo nữa, ngon lắm mà dễ làm. Thì mình không có cần phải nướng bằng cái chảo luôn, mình nướng bằng cái khuôn bánh khọt nè. Dễ lắm. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện nha. Ở đây thì mình chuẩn bị 100g bột mì hay là bột mì đa dụng, 100g bột năng nha, hay còn gọi là bột mì tinh nếu mà mua theo ký á. Bên đây là 100g đường, một cái trứng gà lớn. Men á, thì mình dùng cái loại men khô, muỗng cà phê men, các bạn mua trong những chỗ bán bột luôn. Chút xíu muối. Nước cốt dừa mình dùng ở đây 200ml là tương đương là 1 lượng bột, 1 lượng nước cốt dừa. Đập cái trứng gà mình cho vào thau, cho đường và muối vô luôn, trộn đều lên. Trứng sẽ giúp cho cái bánh của mình nó nở và nó có cái độ béo ngon. Rồi mình cho men vô, rồi trộn đều lên nha. Men thì mình dùng khoảng từ 2 cho đến 3g thôi, muỗng cà phê lưng là được. Trộn đều xong thì cho nước cốt dừa vô. Cái bánh này á, nếu mà có bột nở thì nó sẽ xốp hơn chút, còn không có thì cũng không sao luôn. Mình dùng men không bánh vẫn nở ngon. Cho trứng vô thì bánh nó sẽ xốp hơn. Trộn đều xong thì bây giờ mình cho bột vô nè. Các bạn cho lần lượt hết 2 loại bột vô luôn nha. Bột mì giúp cho cái bánh nó mềm xốp, bột năng giúp tăng thêm cái độ dai ngon cho bánh. Thì mình dùng tỷ lệ 1:1 á, 1 bột và 1 lượng nước. Thì mình thấy cái lớp bột vậy á, cái bánh nó sẽ mềm, nó vừa ăn á. Trộn đều cho nó tan. Mình cho vào đây vài giọt màu xanh lá dứa tùy thích ha, cho một chút thôi cho nó có màu xanh xanh và nó cũng thơm cái mùi lá dứa nữa. Xong rồi bây giờ sẽ đậy kín rồi mình ủ bột. Do là bột này mình có dùng men cho nên là mình phải ủ. Các bạn ủ 1,5 tiếng nha, có nắng thì mình đem phơi cho nó nhanh. Đây là bột mình ủ được 1,5 tiếng nè, 90 phút. Ủ đến khi nào các bạn thấy bột nó nở gấp đôi. Bây giờ mình khuấy đều lên thì những cái bong bóng nhỏ nhỏ nó giống như là bọt vậy đó, nó sẽ nở lên vậy nè thì bột nó mới được. Nướng bằng cái khuôn bánh khọt nhỏ nhỏ, các bạn quét sơn lớp dầu rồi cái làm nóng cái khuôn với lửa nhỏ thôi. Rồi bây giờ mình sẽ múc bột cho vô thì các bạn cho xung quanh trước nha, tại vì ở chính giữa nó dễ bị khét trước á. Mình múc cho nó đầy lên luôn, một chút nó nở phình ra nữa. Múc hết một vòng xung quanh xong rồi cái để đến chính giữa. Cái bột của mình nó sẽ không có quá lỏng mà cũng không quá đặc đâu, cái bánh vậy là nó ngon á. Và bây giờ sẽ đậy lại nha, để ở mức lửa thấp nhất, đậy chút xíu tùy theo cái bếp mà các bạn chỉnh lửa mà mình nhớ canh bánh nữa. Mình thấy nó nở lên nhiều rồi nè, và hơi cũng xuất hiện nhiều rồi nè, có thể là nó chín rồi đó. Kiểm tra nha, mình thấy cái lớp mặt ở trên nó không còn bột ướt nữa, nó trong veo và cái mặt dưới nó vàng đều là nó chín. Và mình nhớ là để ở lửa thấp nhất thì cái bánh nó mới chín đều, không thôi là ở dưới nó khét mà ở chính giữa nó còn bột ướt á. Và mình cho nó vàng thêm chút nữa rồi cái mình hãy gấp ra ha. Bánh nở ngon nè, nở phình xốp và mình dỡ lên mình thấy cái độ mềm của bánh luôn á. Đó, nó vàng đều nè. Rồi bây giờ sẽ lấy bánh ra từ từ. Cái ở giữa là lúc nào nó cũng chín trước á, nên mình lấy trước rồi hãy lấy đến xung quanh. Tại vì mình nướng bằng bếp ga đó cho nên là ở giữa là nó có nhiệt nhiều. Lấy bánh ra cho vào dĩa. Cái nào mà nếu nó chưa có được vàng á, thì mình để lại một chút. Rồi cái đổ tiếp những cái khuôn còn lại. Tại vì ở trong đó thấy lửa nó hơi yếu á, ở ngoài thì nó cháy nhiều hơn nên nó chín trước. Cho vô hết luôn. Rồi nè, bây giờ nó cũng chín rồi nè, nó vàng vậy là được rồi, miễn sao cái lớp mặt ở trên nó khô bột là nó chín. Mình lấy bánh ra, ngon quá ha. Còn cái này lấy luôn.
Cho thêm chút xíu mè lên, khi mà bánh nó còn chưa có chín nó sẽ dính hơn. Đậy nắp lại chờ một chút. Bánh đã nướng xong. Cái nào mà các bạn có rắc mè lên thì cái bánh nó thơm. Trong lúc mà bột còn sống thì mình rắc mè nó mới bám lại. Đây mình làm xong rồi nè. Hấp dẫn quá. Có thể là rắc mè lên, hoặc là các bạn cho thêm cọng 2 cọng dừa sợi lên cũng ngon nữa đó. Rất là mềm, có độ xốp. Cầm lên giống như là cái bánh bông lan vậy đó các bạn. Nó mềm, nó bông và nó nhẹ tên nè. Bên trong không hề bị chai ha. Ở ngoài thì nó vàng đều nè. Bánh nướng thì lúc nào nó cũng sẽ thơm hơn bánh hấp. Có độ ngọt cũng đậm đà. Đặc biệt là béo nước cốt dừa lắm. Nghe được cái mùi men của bánh bò nữa. Ngon lắm các bạn. Cái loại mà men này thì mình không có cần phải ủ lâu đâu. Mình ủ đến khi nào nó nở gấp đôi là được à. Vừa ngon vừa dễ nè ha. Chỉ với 200g bột thôi à, mà các bạn ra một dĩa bánh. Quá trời hấp dẫn luôn á. Đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh bò. Thì cũng có thể hấp cũng ngon ha. Đừng quên đăng ký kênh, ủng hộ Alo Trà Vinh nếu như mà các bạn chưa đăng ký. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video vào ngày mai.